Từ nhiều ngày nay, rất đông người đã đổ về con đường có những hàng hoa phong linh trong khu đô thị Park City Hà Nội để ngắm cảnh và chụp ảnh. Những người tới đây đa dạng về độ tuổi, từ các cô gái trẻ cho đến phụ nữ trung tuổi. Hoa phong linh có xuất xứ từ Nam Mỹ, hoa có màu vàng đực và nở thành từng chùm lớn. Đây là giống cây thân gỗ hình trụ tròn và có chiều cao từ 2 đến 8 mét, đường kính gốc 18 cm. Hoa mọc thành cụm có hình giống như chiếc chuông, năm cánh xòe ra từ ống chuông. Hoa phong linh mỏng manh hơn hoa gạo, chỉ nở rộ được vài ngày là rụng. Khi hoa nở, lá cây rụng hết, những chùm hoa rực rỡ sẽ bao trùm cả tán cây, khoe sắc vàng rực rỡ.